Mới sắm cái con máy test ắc quy Lancome Micro 200 Pro. Thì con này cũng khá là phổ biến rồi. Ban đầu định sắm con Ansel, nhưng mà con Ansel đó thì nó chỉ test được cái dòng của ô tô, nó không test được những cái ắc quy thấp hơn giống như của xe máy, cho nên mình mua một cái thiết bị nó sẽ đa năng hơn xíu. Còn Ansel thì cũng được review khá tốt rồi, cho nên mình đợi qua con micro này. Thì micro hãng Lancome này cũng rất là nhiều dòng luôn. Dòng này cũng gọi là rẻ nhất rồi đó, gọi là có là nhiều chức năng. Thì nó có cáp USB để mà cắm vô máy để mà in, còn nó cũng có cái dòng mà có máy kết hợp máy in luôn, mình không cần, tiết kiệm. Dây cũng khá đẹp. Đo được ắc quy mức từ 7 đến 30V này. Và có hỗ trợ mức CCA là từ 40 này. Đó, 40 là khá thấp này, hỗ trợ những cái dòng ắc quy nhỏ như của xe máy này. Thì đây là lúc em test cái ắc quy của ô tô. Thì cái ắc quy đồng nơ, thông số của nó là 410 cca và 45 ampere, cũng là một dòng ắc quy nhỏ đó. Thì cái điểm 2 của cái máy to test ắc quy này là test được có hai chế độ, rất nhiều chế độ luôn, chứ không phải hai chế độ. Test bằng cca hoặc là test bằng chế độ ampere ha. Đó, ở đây em chọn chế độ test cca trước và chọn mức là 450 cca, 410 cca chứ. Bài test khoảng 3-5 giây gì đó. Sức khỏe là 100%, mức sạc là 50, còn có 58% thôi. Và nó đánh giá là ắc quy này đang đạt tới là 510 cca, thì cũng dẫn tham khảo thôi. Nhưng nhìn chung là nó báo là cái đèn một com, tức là cần phải sạc lại ắc quy. Thì xe mình là mới để 2 ngày không đi và mới đi có 10 cây số à. Hôm nay mới đi 10 cây số và mình test. Giờ tiếp theo là mình chọn cái mode test GB này. Thì mode test này là mode test theo ampere ha. Đó. Thì đối với một số dòng ắc quy xe máy á, thì nó không có ghi cái số cca đâu, mà nó chỉ ghi số ampere thôi. Thì mình chọn test theo số ampere. Đó, thì kết quả nó cũng ra, nhưng mà nó đánh giá cái mức cca là lên đến 575 cca luôn nè. Nói chung nhìn chung hai mức ắc quy thì tốt, nhưng mà cần phải sạc lại recharge. Đó, có nội trợ luôn, internal R đó, resetting đó. Rồi bây giờ ba sẽ test và sạc nổ máy nha, ranking. Ok, thì bài test số 2 là bài test nổ máy ranking, cái dòng đề á. Thì anh em cứ làm theo cái hướng dẫn ghi trên cái máy ha. Đầu tiên nó sẽ báo mình là khởi động động cơ. Đó, thời gian đề là 295 ms giây. Cái dòng đề là 10.23V. Ok, kiểm tra về cục sạc. Giờ là kiểm tra về máy, về cái sạc ha, cục sạc được nhiễu. Giờ nó là đẩy vòng tua lên 2,5 và giữ trong vòng 5 giây, sau đó nhấn enter. Bên đâu? Rồi đây ba nói cái này. Ra đây. Nha, ba vô xe cái sang ban chừng nào ba nói con ok là con bấm nút ok nha. Ok. Nhớ bấm nút ok chứ đừng bấm nút khác nha. Đợi chút nha.
Ok, ấm chưa? Ra cái gì? Tốt, đèn xanh tốt nè. Có tể là nhiêu đây? 13.79V. Không tể là 13.98. Dòng nhiễu 10.MV. Sạc ok. Rồi ra tiếp. Hết. Nghỉ. Về. Thì tiếp theo em sẽ test cái xe máy của em ha. Thì có xe máy em xài sẽ bình USA Top Line. Bây giờ nó có cái bài này. Bài thứ nhất là battery test. Số 2 là test về đề ranking là đề nổ. Số 3 là sạc này. Để test ắc quy đó đi. Test bình đó đi. Bình này là bình dung dịch ha, bình thường ha, bình nước ha, trong cái bình khô, bình AGM nha. Chọn số 1 luôn. CCA của nó này có nhiều chế độ test nè. CA DIN này, tiêu chuẩn DIN này, tiêu chuẩn DIN là Việt Nam hay sẽ quy Đồng Na đó, GAS. Mấy cái này của châu Âu, GB là châu Âu này, SAE này. Mình chọn là mốt là CCA nha. Giá tour là bên này là 50 CCA. Đó, thấp nhất là 40 nè. 50. Cho nên là cái máy test này rất là đa dạng, đa dụng. Tại vì nó test được xe máy luôn. Mua về đỡ phí, vừa test được xe máy ô tô. Sức khỏe là 100% này. Mức sọt là được 98%, nậu trở là 27.13. Đó. Nó được đánh giá là tới 110 CCA luôn. Thì cái ắc quy này mình mới thay được 1 năm nha. Đèn màu xanh là sức khỏe tốt rồi. Đó. Anh em bấm ok, bấm nút ra này, bấm ok này. Chọn lên với bớt thì bình này tầm 100 nha, 105 CCA. Đây là cái video lúc mà mình test cái xe của vợ mình nha. Bình này là bình GS này. GS GTZ7V. Thì cái bình này hơi khó thấy thông số cho nên là không biết là bao nhiêu CCA. Đó thì sức khỏe của nó hiện tại là 65% này. Sạc thì 98%, do mình mới đi về. Nậu trở là 34.3 MΩ. Nó còn tốt nhưng mà sức khỏe là còn 65 nè. Như vậy là chứng tỏ là cái máy này đúng nha, cũng khá là đúng. Tại vì cái xe này là mình rất là ít đi, một tuần mình đi có một lần thôi, có những tuần nghỉ luôn, bỏ 2-3 tuần mới đi. Và nó đã có trường hợp là có bữa nó đang đi, nó giữa đường nó hết máy, nó chết máy luôn, kiểu như ắc quy nó bị ngó. Thì đó là cái hiện tượng ắc quy sức khỏe nó không còn tốt, mình hay đi mình biết mà.